Xuân thu cố sự tinh hoa, tủ sách trung hiếu tiết nghĩa. Chuyện thơ thừa tướng ứng hầu Phạm Thư, Hàn Sĩ Nguyên. Cuối thời chiến của Xuân Thu, sinh linh đổ thán Đông Chu suy tàn. Tám tấn có triệu Ngụy Hàn, Tần Tề Yên Sở quá can tranh cường. Ngụy Đâu đóng ở Đại Lương, Chiêu Vương trị quốc nhiễu nhương binh tình. Thế nước suy yếu trông chênh, biên thủy bỏ ngỏ kinh thành Thiên Di. Càn qua quét lại lắm khi, chính hư binh nhược cận kề bại vong. Họ Phạm giúp nước dày công, đời đời khánh tướng nối dòng Vương Tôn. Phủ vẫn khó nỗi trường tồn, tổ tiên hưng vượng cháu con điêu tàn. Phạm Thư xuất xứ cơ Hàn, mẹ cha mất sớm họ hàng lìa xa. Bọt bèo trôi nổi La Đà, quản chí cực nhọc miễn là tồn sinh. Thiên tư vốn dĩ thông minh, chuyên cần học tập pháp binh ghi lòng. Bách gia chư tử lão thông, thuyết nan cố sự ngược dòng mà chơi. Thoát đà 18 năm trời, nên trang bản lãnh ra người tài hoa. Lòng riêng riêng những ước mơ, đem tài nính thích giúp cho Tề Hoàn. Công cha nghĩa mẹ chu toàn, trung quân báo quốc trị an nước nhà. Quần bố áo vải xót xa, không người tiến dẫn khó mà nên danh. Lược tháo xếp xó đã đành, trước thềm tu cổ hạ mình đánh xe. Ngày ngày hai buổi đi về, mơ phá thành bộc tưởng truy hào đình. Vẫy vùng Nam quận Yên Kinh, khi An Cự Lộc, khi Bình Hàm Dương. Ngựa xe rong ruổi xa trường, chí như Tôn Tử tài giường Ngô Quân. Đêm khuya mơ tưởng Tô Tần, uốn ba tấc lưỡi cánh tân nước nhà. Tái nghe gà gáy xa xa, giật mình tỉnh giấc xó nhà nằm co. Một mình một bóng bơ vơ, bốn bề cô quạnh thương cho nỗi đời. Tài năng chuyển đất rung trời, thời cơ không có sức người mong manh. Ngư ông sông vị nương mình, lược tháo rèn rũa pháp binh trâu rồi. Thu qua đông lại xuân trôi, ba năm ròng rã làm người xa phu. Đón đưa tu cổ đại phu, việc công góp ý việc tư lo lường. Giang hồ hào sĩ tứ phương, tình như thủ túc lễ nhường hàn nho. Khi vui khúc nhạc cuộc cờ, khi buồn chén rượu bài thơ giải phiền. Miệng cổ không ngớt ngợi khen, lòng tu đố kỵ ghét ghen chất chồng. Phạm Thư tận nghĩa tận trung, nghĩ mình ăn quả cố công vun bồi. Cúc cung tận tụy ở đời, biết đâu lòng dạ con người hiểm xấu.